Phần 1. Tấm bằng đại học, vé tàu hết hạn trên dòng sông Mơ Ước. Kính chào quý cô bác. Hôm nay Phú Lam xin kể một chuyến đi không dành cho người yếu tim. Cũng chẳng phải để câu nước mắt như mấy phim truyền hình. Đây là hành trình của hy vọng, của vỡ mộng, và của sự tỉnh thức như con nước rồng cuốn trôi hết phù sa, để lại bãi bùn trơ trọi. Tấm bằng, chiếc ghe mộng mơ bị lật giữa dòng. Ngày xưa, người ta bảo nhau, cứ học đi rồi sẽ có tương lai. Nghe lời hứa của ông chủ tiệm tạp hóa hứa cho thiếu nợ. Nhưng tới mùa thu hoạch thì lắc đầu quay lưng. Giờ đây, hàng ngàn tân cử nhân đang ngồi co ro trong căn phòng trọ 12 mét vuông. Ông Tấm bằng loại giỏi như ôm một con cá lóc đã chết, chờ một cuộc gọi xin việc mà chẳng bao giờ đến. Tấm bằng đại học từng được ví như tấm hộ chiếu đi đến vùng đất hứa. Nhưng giờ, nó giống như vé tàu đã hết hạn, được ép nhựa cẩn thận, lồng khung gỗ như bàn thờ tổ tiên, rồi để trên nóc tủ phủ bụi, nằm yên như con cá khô treo bếp. Một hệ thống giáo dục vô cảm, đào tạo như gieo lúa không tính mùa. Hệ thống giáo dục đang đào tạo một cách vô cảm và thiếu trách nhiệm với tương lai người học. Hàng trăm trường đại học mọc lên như nấm sau mưa. Tuyển sinh ồ ạt, đào tạo thiếu định hướng. Không ai hỏi xã hội cần bao nhiêu giáo viên, bao nhiêu sinh viên sư phạm ra trường sẽ có việc làm. Vì điều người ta quan tâm không phải số phận sinh viên, mà là chỉ tiêu tuyển sinh và nguồn thu của trường. Tháng 10 năm 2024, Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố cả nước dư hơn 20.000 giáo viên. Vậy mà các trường sư phạm vẫn chiêu sinh, vẫn treo khẩu hiệu vì một nền giáo dục tương lai, vẫn hứa hẹn cơ hội việc làm rộng mở. Sinh viên vào trường với niềm tin, ra trường với tấm bằng, rồi đứng bơ vơ giữa đời như Lan, biết mình chỉ là một con số thừa trong bảng thống kê xã hội. Lê Thị Hồng Nhung, giấc mơ du lịch trôi theo dòng Cửu Long. Ở miền Tây sông nước, bi kịch ấy vang lên với một giai điệu khác nhưng không kém phần chua xót. Lê Thị Hồng Nhung, 23 tuổi, quê Cần Thơ, cô gái có giọng ngọt như đường thốt nốt, đôi mắt lúc nào cũng ánh lên hy vọng. Nhung chọn ngành du lịch vì yêu văn hóa miệt vườn, yêu cảm giác đưa du khách xuôi dòng Cửu Long, nghe đờn ca tài tử, ăn cá linh khô mía, hít đầy lòng ngực mùi gió đồng quê. Nhung khăn gói lên Sài Gòn xin việc, đi bộ đến Mòn Đôi Giày, gửi hồ sơ đến cabin điện thoại, trả lời phỏng vấn đến khản giọng. Nhưng nhận lại chỉ là những cái lắc đầu, em thiếu kinh nghiệm. Chúng tôi cần người biết vận hành hệ thống bán tour online. Không ai tuyển một cô gái chỉ biết mơ phân bát, tấm bằng và cuộc đời, chuyến đò không mái che. Theo báo Thanh niên ngày 15 tháng 3 năm 2025, tại thành phố Hồ Chí Minh, có tới 30% sinh viên mới ra trường không tìm được việc. Không phải vì họ lười, mà vì thời đại này không còn quan tâm bạn học trường nào, mà chỉ hỏi